Chào các bạn. Ung thư đại tràng là một trong những bệnh ung thư hay gặp nhất ở tại Việt Nam. Nó đứng thứ tư sau ung thư gan, ung thư phổi và ung thư dạ dày. Phần lớn các trường hợp ung thư đại tràng xuất phát từ chính polyp đại tràng. Đây là một căn bệnh mà chúng ta hoàn toàn có thể dự phòng được. Sẽ thật không khó để chúng ta quan sát xung quanh thấy rằng sẽ có những bệnh nhân đã từng điều trị ung thư đại tràng, đã từng mổ đặt hậu môn nhân tạo ở ngoài thành bụng, hay đã từng điều trị hóa chất hay tia xạ để điều trị ung thư đại tràng. Có một cái nghịch lý rằng bệnh này chúng ta có thể dự phòng và chúng ta có thể điều trị khỏi ngay từ giai đoạn ban đầu. Thế nhưng mà ở nước ta thì chưa có những chương trình sàng lọc ung thư đại tràng, cũng như là cái tâm lý của người dân còn chủ quan. Chính vì vậy mà hôm nay bọn mình rất muốn trao đổi với các bạn về một vấn đề, đó là làm thế nào để chúng ta tầm soát, phát hiện được sớm ung thư đại tràng. Xin mời các bạn. Ung thư đại tràng là một căn bệnh mà không có một cái triệu chứng nào là đặc hiệu cho nó cả. Và nhất là giai đoạn sớm thì các triệu chứng rất là mơ hồ và hầu như có thể là không có triệu chứng gì. Tuy nhiên khi tùy thuộc vào cái giai đoạn của khối u, tùy thuộc vào loại khối u và tùy thuộc vào các biến chứng của nó mà chúng ta có thể gặp các cái triệu chứng. Đầu tiên hay gặp nhất đó là các cái triệu chứng và rối loạn cái thói quen đại tiện, như là chúng ta táo bón, hay là chúng ta bị đi lỏng phân, hay là chúng ta thấy thay đổi khuôn phân, hay là chúng ta thấy cái phân nó nhỏ hơn bình thường. Và các cái triệu chứng thay đổi này nó kéo dài thì chúng ta cần phải hết sức cảnh giác. Cái triệu chứng thứ hai cũng rất đáng báo động của ung thư đại trực tràng, đó chính là triệu chứng đi ngoài phân nhầy máu hoặc là đi ngoài ra máu tươi. Với những khối u ở phía trên trực tràng thì các cái tổn thương u này thường chảy máu từng đợt kết hợp phản ứng viêm. Chính vì vậy mà cái dịch máu nó rỉ ra kết hợp với dịch viêm nó sẽ làm cho cái phân nó dính nhầy máu. Thế còn máu đỏ tươi đa số là do trĩ. Thế nhưng chúng ta cũng không thể loại trừ được các cái khối u ở vùng thấp ở trực tràng. Nó có thể tạo ra tình trạng chảy máu đỏ tươi giống như trĩ. Chính vì vậy mà có triệu chứng này thì bắt buộc chúng ta phải tầm soát, phải nội soi đại tràng để chúng ta loại trừ các bệnh lý ung thư đại tràng. Các cái triệu chứng muộn khi mà khối u nó đã phát triển to hoặc là đã xâm lấn thì chúng ta có thể gặp các triệu chứng của tình trạng thiếu máu nặng do cái khối u chảy máu kéo dài, hay là chúng ta có thể sờ thấy các cái khối u cứng ở trên ổ bụng, và thậm chí là chúng ta gặp các trường hợp mà tắc ruột do những cái khối u này, hay là sử dụng bán tắc ruột do những khối u này. Chúng ta bị bình thường thì cái đại tràng bên phải, đường kính của đại tràng nó lớn hơn đại tràng bên trái. Chính vì vậy mà các cái khối u ở bên đại tràng phải nó rất hiếm khi gây ra triệu chứng tắc ruột. Thông thường các triệu chứng hay gặp đó là triệu chứng chảy máu kéo dài gây thiếu máu. Chúng ta có thể gặp người bệnh đến khám vì hoa mắt, chóng mặt, thiếu máu mà không tìm được nguyên nhân. Và những trường hợp đấy soi đại tràng thì chúng ta hãy nghi ngờ. Với những trường hợp mà khối u ở đại tràng bên trái, vì lòng đại tràng nó hẹp và dịch phân ở đây nó cứng hơn, chính vì vậy mà rất dễ gặp cái triệu chứng của cái bán tắc ruột hoặc tắc ruột. Đó là các triệu chứng đau bụng cơn, và trong cơn đau ấy chúng ta có thể sờ thấy những cái khối cứng ở trên thành bụng. Một triệu chứng nữa của ung thư đại tràng mà chúng ta cần phải để ý đó là triệu chứng mà gây sút cân mà không tìm được nguyên nhân. Có rất là nhiều trường hợp mà sút cân ngoài ý muốn, ăn uống vẫn bình thường, không tìm thấy một cái nguyên nhân nào gây thiếu máu, gây sút cân, thì lúc đó chúng ta cần phải định hướng, cần phải tầm soát tới ung thư đại tràng. Và triệu chứng tiếp theo đó là một cái triệu chứng thiếu máu mà không tìm được nguyên nhân, không rõ nguyên nhân. Đây là những cái trường hợp mà thiếu máu kéo dài thì người bệnh có thể đến với chúng ta trong tình trạng da xanh, niêm mạc nhợt và các xét nghiệm có tình trạng thiếu máu rõ, nhưng chúng ta cũng chưa tìm được cái nguyên nhân gây chảy máu ở đâu, thì cũng rất cần phải tầm soát các bệnh lý về ung thư đại tràng. Tiếp theo, bọn mình muốn chia sẻ với các bạn đó là các cái yếu tố nguy cơ của cái bệnh ung thư đại tràng. Nếu như các bạn mà có yếu tố nguy cơ bị ung thư đại tràng cao thì các bạn cần phải tầm soát ung thư đại tràng nghiêm ngặt để mình phát hiện sớm. Đầu tiên đó là tuổi càng cao thì cái nguy cơ bị ung thư đại tràng càng cao. Ở Mỹ người ta nghiên cứu thấy rằng trên 90% các trường hợp ung thư đại tràng xuất hiện ở tuổi trên 50 tuổi. Chính vì vậy mà trước đây thì cái mốc tuổi để sàng lọc ung thư đại trực tràng mà người ta đưa ra là 50 tuổi.
Nhưng đến cái hướng dẫn mới nhất vào năm 2021 thì cái mức tuổi này đã giảm xuống, đó là cái mức tuổi 45 tuổi trở lên là người dân cần phải sàng lọc ung thư đại trực tràng. Cái yếu tố nguy cơ thứ hai đó là tiền sử bản thân hoặc gia đình bị ung thư đại tràng hoặc là polyp đại tràng. Nếu như bạn là một người mà có tiền sử bản thân mình bị ung thư đại tràng hay là bố mẹ anh chị em ruột bị ung thư đại tràng thì bạn sẽ phải đi tầm soát ung thư đại tràng ở cái mức tuổi mà dưới 10 năm so với cái tuổi phát hiện ung thư đại tràng của người thân gia đình nhà mình. Mình lấy ví dụ như người thân của bạn, bố bạn mà bị ung thư đại tràng ở tuổi 60 thì 50 tuổi bạn phải bắt buộc phải đi tầm soát ung thư đại tràng. Nếu mà bố bạn mà bị ung thư đại tràng ở tuổi 50 chẳng hạn thì 40 tuổi bạn đã cần phải sàng lọc ung thư đại trực tràng. Những cái tiền sử ngoài ra thì những cái tiền sử bệnh lý về đa polyp có tính chất gia đình hay là những cái hội chứng Peutz-Jeghers hay là cái hội chứng đa khối u mà không liên quan đến polyp ở đại tràng cũng là những đối tượng nguy cơ cao bị ung thư đại tràng. Yếu tố nguy cơ nữa của ung thư đại tràng đó là các cái tiền sử bệnh lý ruột viêm như là bệnh Crohn hay là bệnh viêm loét đại trực tràng chảy máu, thì đây là những cái yếu tố nguy cơ rất cao bị ung thư đại trực tràng. Ngoài ra còn một nhóm nguy cơ nữa của những cái liên quan đến cái lối sống không lành mạnh như là hút thuốc lá, nghiện rượu, thừa cân béo phì. Đây đều là những cái yếu tố nguy cơ làm tăng cái tỷ lệ bị ung thư đại trực tràng. Các cái thói quen liên quan đến ăn uống không tốt như là ăn nhiều loại thịt màu đỏ như là thịt bò, thịt trâu, thịt chó, các loại thịt hun khói hay là các loại thịt chế biến ở nhiệt độ cao như chiên nướng hay là các cái đồ dưa nó có chứa nhiều nitrosamin, nó có thể làm tăng cái tỷ lệ bị ung thư đại trực tràng. Những người mà có thói quen ăn ít chất xơ cũng có thể là cái yếu tố nguy cơ làm tăng bị ung thư đại tràng. Những người mà lười vận động, hạn chế vận động, ít vận động cũng là những cái đối tượng nguy cơ cao bị ung thư đại trực tràng. Ngoài ra thì một số cái bệnh lý khác nó cũng làm tăng nguy cơ bị bệnh lý về ung thư đại tràng như là bệnh đái tháo đường. Các phương pháp thăm dò xét nghiệm để sàng lọc ung thư đại trực tràng được chia làm hai nhóm chính. Một là các cái thăm dò về phân, hai là các thăm dò về hình ảnh. Về phân thì chúng ta có thể thăm dò tìm máu ẩn ở trong phân hoặc là chúng ta tìm xét nghiệm ADN ở trong phân. Về các phương pháp hình ảnh được sử dụng đó là nội soi đại tràng toàn bộ, nội soi đại tràng sigma hoặc là chúng ta chụp các lớp có dựng hình đại tràng ảo. Và trong các cái phương pháp trên thì phương pháp nội soi đại tràng toàn bộ là cái phương pháp tối ưu, là phương pháp mà không những là giúp chúng ta sàng lọc, chúng ta chẩn đoán mà chúng ta còn can thiệp được các cái trường hợp phát hiện ra các tổn thương ở đại tràng, như là chúng ta có thể cắt polyp hay chúng ta cắt hớt niêm mạc điều trị ung thư sớm. Các cái phương pháp sàng lọc ung thư đại trực tràng được thực hiện như sau. Về các cái phương pháp mà tìm máu ẩn trong phân sẽ được thực hiện hàng năm. Nếu trong quá trình này có bất thường thì người bệnh sẽ được chuyển sang nội soi đại trực tràng toàn bộ. Với xét nghiệm tìm ADN ở trong phân thì sẽ được thực hiện từ 1 đến 3 năm. Và nếu trong quá trình làm cái sàng lọc này kết quả test nó dương tính thì chúng ta sẽ phải chuyển sang nội soi đại trực tràng toàn bộ. Về nội soi đại tràng sigma thì chúng ta thực hiện khoảng 5 năm một lần nếu không phát hiện gì bất thường. Nếu phát hiện tổn thương thì sẽ được chuyển sang nội soi đại trực tràng toàn bộ để can thiệp tổn thương, để chẩn đoán tổn thương. Với nội soi đại tràng ảo hay chúng ta còn gọi là chụp cắt lớp dựng hình đại tràng thì chúng ta cũng thực hiện 5 năm một lần nếu không có phát hiện tổn thương. Nếu có phát hiện tổn thương thì chúng ta sẽ chuyển sang nội soi đại tràng toàn bộ để chúng ta sinh tiết tổn thương. Với nội soi đại tràng toàn bộ thì chúng ta thực hiện 10 năm một lần nếu không phát hiện tổn thương bất thường. Và với nội soi đại tràng sigma thì nếu kết hợp với lại test tìm máu ẩn trong phân thì chúng ta có thể là 10 năm mới nội soi lại một lần nếu không có tổn thương bất thường. Thế thì khi nào chúng ta bắt đầu sàng lọc các bệnh lý ung thư đại trực tràng? Đó là khi mà bạn ở độ tuổi 45 trở lên. Đấy là với điều kiện là bạn không có những yếu tố nguy cơ nào cao về các bệnh lý về ung thư đại trực tràng. Nếu bạn có những yếu tố nguy cơ cao về ung thư đại trực tràng thì các bạn cần phải sàng lọc sớm hơn theo hướng dẫn của từng cái căn bệnh mà bạn mắc phải. Ví dụ như bạn mà bị bệnh viêm loét đại trực tràng chảy máu thì cái việc nội soi đại trực tràng hàng năm được đề nghị khuyến cáo để chúng ta tầm soát các bệnh lý polyp đại tràng cũng như ung thư đại trực tràng.
Ở các nghiên cứu ở Mỹ người ta đã thấy rằng ở cái độ tuổi từ 50 đến 75 tuổi thì cái mức độ bằng chứng đưa ra ở mức cao nhất là mức độ A, là chắc chắn sẽ có lợi ích làm giảm tỷ lệ tử vong, làm giảm các chi phí xã hội nếu người bệnh được tầm soát ung thư đại tràng ở giai đoạn này. Với cái độ tuổi từ 45 đến 50 tuổi thì cái mức độ bằng chứng ủng hộ là mức độ B, tức là có nhiều lợi ích nếu chúng ta sàng lọc ung thư đại trực tràng từ nhóm tuổi này. Thế còn nhóm tuổi từ 75 tuổi đến 85 tuổi thì cái khuyến cáo được đưa ra là tùy cá thể của từng người, nó không được khuyến cáo sử dụng tất cả các bệnh nhân đều sàng lọc ung thư đại tràng ở nhóm tuổi này nữa, mà nó phụ thuộc vào tiền sử của người bệnh, phụ thuộc vào cái kết quả sàng lọc ung thư trước đó và phụ thuộc vào các cái triệu chứng cũng như là các cái bệnh đồng mắc của người bệnh. Và lứa tuổi mà người ta khuyến cáo dừng không tầm soát ung thư đại trực tràng nữa đó là trên 85 tuổi. Tùy thuộc vào loại ung thư đại trực tràng, tùy thuộc vào giai đoạn của ung thư đại trực tràng, tùy thuộc vào các biến chứng và điều kiện của trang thiết bị của từng đơn vị mà cái điều trị ung thư đại trực tràng chúng ta có thể áp dụng các phương pháp sau. Đầu tiên đó là chúng ta sẽ phẫu thuật cắt bỏ khối u. Đây là một cái phương pháp sử dụng đầu tay nếu còn chỉ định. Đây là phương pháp sẽ giúp chúng ta loại bỏ hoàn toàn khối u. Ngoài ra thì tùy thuộc vào các cái mức độ xâm lấn của khối u mà chúng ta có thể kết hợp thêm với điều trị bằng hóa chất. Ngoài ra thì các xạ trị cũng như là dùng các cái thuốc bổ trợ để giúp nâng cao thể trạng của cơ thể cũng được sử dụng. Ung thư đại trực tràng là một cái căn bệnh rất thường gặp và độ ác tính rất cao. Tuy nhiên nó lại là một căn bệnh mà chúng ta hoàn toàn có thể kiểm soát được và chúng ta dự phòng được. Các phương pháp dự phòng đó là chúng ta cắt bỏ hoàn toàn các cái polyp đại tràng. Đây là một phương pháp cực kỳ ưu việt bởi vì chúng ta có thể thực hiện hoàn toàn qua nội soi, không hề đau đớn, không hề phải nằm viện, không hề phải rất ít các biến chứng. Rồi ngoài ra thì rất nhiều cái yếu tố nguy cơ chúng ta có thể phòng tránh được, như là chúng ta bỏ thuốc lá, chúng ta xây dựng lối sống lành mạnh, không rượu bia, không để thừa cân béo phì, chế độ ăn khoa học hợp lý, ăn nhiều chất xơ, tránh các cái chất béo, các cái đồ chiên, tập thể dục thể thao